Chào các bạn, rất vui được gặp lại các bạn. Ở clip này thì mình xin chia sẻ cùng các bạn cái cưa kiếm của mình, những cái điểm mà mình yêu thích ở trên chiếc cưa kiếm này. Đầu tiên thì phải nói về giá thành các bạn. Chiếc cưa kiếm này có giá bán rất là tốt ở trên Banggood nha các bạn. Mình mua chiếc cưa kiếm này với cái giá là 21 đô các bạn. 21 đô thì nó chưa bao gồm pin và cái lưỡi cưa. Cái lưỡi cưa một cái bộ 10 lưỡi thì nó có giá khoảng tầm 7 đô các bạn. Đây là cái bộ lưỡi cưa này, mình sẽ cho bạn coi. 10 cái lưỡi cưa này thì có giá là 7 đô. Lát mình sẽ để link của cái cưa và cái bộ lưỡi cưa ở cái phần mô tả của clip để các bạn có thể tham khảo. Cái lưỡi cưa của chúng ta thì một cái bộ này nó sẽ gồm có lưỡi cưa gỗ này và cái lưỡi cưa kim loại. Cái lưỡi cưa gỗ thì nó có nhiều cái kích thước khác nhau, cái chiều dài cũng như là cái răng cưa này các bạn, cái độ dày của răng nó khác nhau. Các bạn có thể thấy này, chúng ta có 3 cái lưỡi với cái độ dày của lưỡi cưa là 18 TPI dùng để cắt kim loại này. Hai cái lưỡi khác thì có cái độ dày là 10 TPI cũng để cắt kim loại. Và mấy cái lưỡi cưa gỗ ở đây các bạn. Bây giờ quay trở lại với nhân vật chính của chúng ta. Một cái điểm nữa mình cũng rất thích ở trên chiếc cưa kiếm này, đó là nó sử dụng chung pin với pin của Makita các bạn. Như các bạn thấy ở các cái clip trước đó thì mình sử dụng chung một cái loại pin cho các cái công cụ khác nhau. Việc này thì nó giúp tiết kiệm rất là nhiều chi phí cho chúng ta. Điểm tiếp theo mình thích ở chiếc cưa kiếm này đó là cái độ hoàn thiện của nó các bạn ạ. Các bạn có thể thấy này, từng cái đường nét ở trên chiếc cưa này thì được làm rất là sắc nét các bạn. Với cái mức giá chỉ 21 đô, quá tuyệt vời đúng không ạ? Các bạn có thể thấy này, cái phần cao su ốp ở trên thân máy này rất là chắc chắn các bạn, rất là đẹp. Cao su chống trượt và cái khả năng thao tác bằng một tay tuyệt vời là một cái điểm mình rất là thích ở trên chiếc cưa kiếm này các bạn ạ. Điểm tiếp theo mình thích ở cái chiếc cưa kiếm này đó là cái hệ thống tản nhiệt các bạn ạ. Các bạn có thể thấy này, rất là nhiều những cái khe tản nhiệt được bố trí ở trên máy. Việc này thì nó giúp cho chiếc cưa của chúng ta luôn mát mẻ và nó sẽ hoạt động với lại hiệu suất cao nhất. Những phần mà để chống nước hoặc chống bụi đó thì nhà sản xuất đều làm những cái gờ cao lên các bạn. Những cái gờ này thì nó giúp cho cái diện tích tiếp xúc với không khí nó tăng lên, cái khả năng tản nhiệt của nó sẽ tốt hơn. Bạn thấy không? Vừa có tác dụng chống nước vừa có tác dụng tản nhiệt. Thiết kế rất là thông minh các bạn ạ. Và các bạn có thể thấy là ở trên thân máy thì có một cái nút khóa ở đây các bạn. Chúng ta gạt sang để mở khóa và gạt lại để khóa. Trường hợp các bạn gắn pin vào mà chúng ta để máy ở trong túi ấy, nó sẽ không vô tình kích hoạt cái nút này. Cái nút đã được khóa rồi các bạn. Rất là an toàn khi chúng ta để công cụ ở trong túi. Mở ra thì chúng ta mới có thể thao tác được. Rất là tuyệt vời phải không ạ? Một điểm nữa mình cũng rất thích ở chiếc cưa kiếm này đó là cái công suất hoạt động của nó các bạn ạ. Chiếc cưa kiếm của chúng ta có cái công suất hoạt động ở cái tốc độ không tải là lên tới 3.000 vòng trên 1 phút, một tốc độ rất là lớn phải không ạ? Không dừng lại ở đó, cái việc thay lưỡi nhanh thì cũng là một điểm mình rất thích ở trên chiếc cưa kiếm này các bạn ạ. Bây giờ mình sẽ thị phạm luôn cho các bạn coi nha. Để thay lưỡi thì các bạn chỉ cần xoay cái núm này. Bạn ấn lưỡi vào, bạn thả tay ra, vậy là được. Thao tác rất là nhanh gọn đúng không các bạn? Thay lưỡi không cần một cái công cụ hỗ trợ nào, rất là tuyệt vời. Các bạn thấy không? Lưỡi được gắn rất là chắc chắn các bạn ạ. Hơn nữa thì cái phần giữ lưỡi này được làm bằng kim loại các bạn ạ, rất là chắc chắn luôn. Có một điểm nữa mình cũng rất thích ở trên chiếc cưa kiếm này đó là nhà sản xuất có trang bị cho chúng ta một chiếc đèn nhỏ đây các bạn. Chiếc đèn nhỏ này thì nó sẽ sáng khi cưa kiếm của chúng ta hoạt động. Nó giúp cho chúng ta nhìn rõ những cái bề mặt mà chúng ta cần xử lý, rất là tuyệt vời phải không ạ? Một cái chi tiết rất là nhỏ nhưng mà nó cũng rất là đáng giá và cũng rất là cần thiết khi chúng ta sử dụng chiếc cưa này trong những cái môi trường nó thiếu sáng. Rồi, đó là những cái điểm cơ bản mà chúng ta nhìn thấy ngay ở trên chiếc cưa kiếm này. Bây giờ mình sẽ điểm qua một vài cái thông số kỹ thuật để các bạn có thể dễ dàng nắm bắt chiếc cưa kiếm này nha. Chiếc cưa kiếm của chúng ta thì có cái chiều dài hành trình là 10 mm các bạn. Mình sẽ lắp pin vào mình thị phạm cho các bạn coi. Đó, các bạn thấy không? Cái chiều dài hành trình của cái cưa của chúng ta nó là khoảng 10 mm. Và cái khả năng cắt của nó trên các cái chất liệu cũng rất là ấn tượng các bạn ạ. Cái khả năng cắt kim loại với cái độ sâu tối đa lên tới 2 mm này, cắt gỗ với cái độ sâu tối đa lên tới 100 mm và cắt nhựa cũng vậy, cái độ sâu tối đa khi cắt nhựa cũng lên tới là 100 mm. Khi nói tới cái phần thông số kỹ thuật của chiếc cưa kiếm này cũng có vài cái điểm mình rất là thích ở trên chiếc cưa kiếm này, mình xin chia sẻ cùng các bạn. Đầu tiên đó chính là cái hệ thống điều khiển tốc độ vô cấp ở trên chiếc khoan này các bạn ạ. Bây giờ mình sẽ thị phạm cho các bạn coi nha. Mình bóp nhẹ một chút này. Các bạn thấy không? Máy hoạt động với tốc độ chậm. Bây giờ mình sẽ bóp hết vào nha. Khi mình bóp cò mạnh hơn thì các bạn thấy đó, tốc độ rất là nhanh, nó sẽ rất là thuận tiện cho từng cái mục đích sử dụng khác nhau của chúng ta. Và như các bạn vừa thấy đó, khi mình vừa nhả tay ra
thì máy đấy sẽ dừng ngay. Đây là cái hệ thống thắng điện tử trên máy các bạn. Cái hệ thống thắng điện tử này các bạn có thể thấy rồi đó, hoạt động rất là hiệu quả các bạn. Cái việc có thắng điện tử này thì nó sẽ giúp cho cái công việc của chúng ta nó chính xác hơn, đạt cái hiệu quả cao hơn. Vừa rồi là những cái chi tiết về thiết kế cũng như là những cái chi tiết về thông số kỹ thuật mà mình yêu thích ở trên chiếc cưa kiếm này. Bây giờ mình cùng các bạn sẽ đi test thực tế với các cái chất liệu khác nhau để xem chiếc cưa kiếm này nó hoạt động tuyệt vời như thế nào nha các bạn. Ở đây mình có một cái thanh sắt hộp rất là lớn, bây giờ mình sẽ thử cho các bạn coi nha. 1.5 mm các bạn ạ. Bây giờ mình sẽ đo thử cái kích thước của cái thanh sắt này cho bạn coi nha. 25 mm rồi các bạn. 50 mm. Bây giờ chúng ta sẽ cắt thử nha. Rất là tuyệt vời phải không các bạn? Cái lưỡi cưa này của mình thì nó cũng không phải là cái loại lưỡi cưa đẹp lắm. Với một cái lưỡi cưa tốt hơn thì cái khả năng cắt còn nhanh hơn nữa các bạn ạ. Như các bạn thấy ở trên màn hình mình có một cái cành cây rất là lớn. Bây giờ mình sẽ thử cho bạn coi nha. Thì so với lon Coca này, các bạn thấy không? Rất là lớn đúng không ạ? Các bạn có thể thấy là cái vết cắt của chúng ta rất là mịn đúng không ạ? Rồi, cảm ơn các bạn. Thì hy vọng qua clip này các bạn có thể lựa chọn được cái sản phẩm nó phù hợp với nhu cầu sử dụng của bản thân. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các cái clip tiếp theo. Chào các bạn.